Các em biết không, muỗi vằn là nguyên nhân gây ra bệnh sốt xuất huyết đấy. Muỗi vằn Aedes truyền virus dengue khi chích người bệnh và lây sang người khỏe. Virus dengue xâm nhập vào máu và gây ra các triệu chứng nguy hiểm. Nếu có sốt cao và đau nhức, hãy đến cơ sở y tế ngay, không tự ý dùng thuốc hạ sốt. Hãy cùng giữ môi trường sạch sẽ, không để muỗi sinh sôi nhé. Đậy kín dụng cụ chứa nước, thay nước bình hoa mỗi ngày để diệt lăng quăng. Mặc áo dài tay và dùng kem chống muỗi để tránh muỗi đốt. Mỗi gia đình là một chiến sĩ trong công tác phòng chống sốt xuất huyết.